thôi. Này. Thôi đi, thôi đi. Qua được, đi thăm đi đấy. Thôi đi, thôi đi. Tiếp qua rồi bay đi. Phần bộ trang trí. Cái áo bí này. Áo bí. Làm hai cái bộ clear rồi. Lên mà lần hỏi. Không phải đi qua tôm nô không cái nhát.